Truyền thông Nga nói ông Putin sắp ban lệnh tổng động viên toàn quốc. Điện Kremlin tuyên bố ra sao? Tổng thống Zelensky hiếm hoi chỉ trích thị trưởng Kiev. NATO tập trận ở hành lang Suwalki, nơi tiềm ẩn nguy cơ xung đột với Nga. Ba Lan thảo luận với Đức về vị trí đặt các hệ thống phòng không Patriot. Ở diễn biến khác, Cuba phản đối nỗ lực dùng vấn đề Đài Loan can thiệp công việc nội bộ Trung Quốc. Thủ tướng Anh đáp trả yêu cầu tăng lương của y tá. Trung Quốc ngày thứ ba liên tiếp ghi nhận ca nhiễm COVID-19 cao kỷ lục. Người dân Tân Cương biểu tình chống biện pháp chống dịch COVID-19. Hàng ngàn người biểu tình ở Tây Ban Nha kêu gọi chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ. Tất cả sẽ có trong chương trình sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng của chúng tôi. Thưa quý vị, vừa qua có nhiều tin đồn trên truyền thông Nga rằng Tổng thống Vladimir Putin sẽ tuyên bố lệnh tổng động viên toàn quốc trong bài phát biểu thường niên sắp tới. Theo hãng tin RIA Novosti, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 25 tháng 11 đã lên tiếng về vấn đề này. Ông Dmitry Peskov hôm 25 tháng 11 đã bác bỏ tin đồn rằng Tổng thống Putin sắp tuyên bố tổng động viên toàn quốc. Ông cho biết những suy đoán đó là không có căn cứ. Tin đồn tập trung vào báo cáo sắp tới mà Tổng thống Putin sẽ trình lên Quốc hội Nga. Bài phát biểu được nhiều nhà quan sát so sánh như thông điệp liên bang của Tổng thống Mỹ. Đầu tháng này, kênh truyền hình Nga Sagrad TV đưa tin bài phát biểu sắp tới của ông Putin sẽ giật gân, tuyên bố việc huy động không chỉ lực lượng dự bị quân sự mà toàn xã hội và nền kinh tế, thậm chí còn thanh trừng bất kỳ ai cản trở việc huy động. Khi được hỏi về những suy đoán trên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã bác bỏ, nói rằng tin đồn không có căn cứ. Hồi tháng 9, Tổng thống Putin đã ra lệnh huy động một phần, khẳng định việc huy động quân dự bị là cần thiết để hỗ trợ chiến dịch quân sự ở Ukraine. Ông Putin nói trên thực tế, Nga đang đương đầu với cả khối NATO và cần thêm nhân lực. Bộ Quốc phòng Nga cho biết định huy động khoảng 300.000 quân dự bị và thông báo đã đạt được mục tiêu vào cuối tháng 10. Đây là lần đầu tiên Nga ban bố lệnh động viên quân kể từ sau Thế chiến thứ hai. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky luôn nỗ lực bảo vệ hình ảnh đoàn kết quốc gia trong xung đột với Nga và thường khen ngợi các quan chức. Tuy nhiên, trong một mâu thuẫn công khai hiếm thấy, hôm 25 tháng 11, ông đã chỉ trích thị trưởng Kiev vì đã làm không tốt khi thiết lập các khu tạm trú khẩn cấp cho những người bị mất điện, sưởi ấm sau các cuộc tấn công của Nga. Theo Reuters, sau các đợt tập kích tên lửa của Nga nhằm vào hệ thống phát điện, Ukraine đã thành lập hàng ngàn trung tâm bất khả chiến bại. Mọi người có thể đến nơi đây để sưởi ấm, dùng điện, Internet và dịch vụ điện thoại. Trong một bài phát biểu vào tối ngày 25 tháng 11, ông Zelensky chỉ ra rằng thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko và các quan chức đã làm không đủ nhiều để giúp người dân. Thật không may, các chính quyền địa phương đã làm việc không đủ tốt ở tất cả các thành phố, đặc biệt có nhiều lời phàn nàn ở Kiev. Nói một cách nhẹ nhàng, cần phải làm nhiều hơn nữa. Reuters dẫn lời Tổng thống Ukraine nói, xin hãy chú ý, người dân Kiev cần được hỗ trợ nhiều hơn. Nhiều người trong số họ chịu cảnh mất điện trong 20 hoặc thậm chí 30 giờ đồng hồ. Chúng tôi mong đợi công việc có chất lượng từ văn phòng thị trưởng. Nhà lãnh đạo nói thêm. Theo Reuters, hơn 4.000 trung tâm bất khả chiến bại đã được thành lập cho đến nay. Đây là phát biểu hiếm thấy của Tổng thống Zelensky vì ông vẫn nỗ lực bảo vệ hình ảnh đoàn kết quốc gia trong xung đột và thường khen ngợi các quan chức. Thị trưởng Kiev Klitschko chưa có bình luận về tuyên bố trên của vị Tổng thống. Tại phiên họp thường niên lần thứ 68 của Hội đồng Nghị viện NATO hôm 21 tháng 11, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã tái khẳng định cam kết của liên minh quân sự này đối với Kiev. Ông nói rằng các quốc gia thành viên NATO cần phải chuẩn bị để hỗ trợ cho Ukraine trong một chặng đường dài, và tuyên bố này tiếp tục được ông nhấn mạnh trong cuộc họp báo ngày 25 tháng 11. Người đứng đầu Liên minh NATO hôm 25 tháng 11 đã cam kết hỗ trợ Ukraine đối phó với chiến dịch quân sự của Nga tới khi nào còn cần thiết.
Tổng thư ký Jens Stoltenberg đã nói chuyện với báo giới trước cuộc họp của các ngoại trưởng NATO tại Romania vào tuần tới. Ông kêu gọi các quốc gia thành viên tiếp tục cung cấp hệ thống phòng không và các loại vũ khí khác cho Ukraine. Ông Stoltenberg chỉ ra rằng các nước NATO đã cung cấp nhiên liệu, vật tư y tế, thiết bị mùa đông và thiết bị gây nhiễu máy bay không người lái, đồng thời cho biết rằng ông sẽ kêu gọi thêm ở Bucharest. Ông cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải giúp Ukraine chuyển đổi từ thiết bị thời Liên Xô sang các tiêu chuẩn, học thuyết và huấn luyện hiện đại của NATO trong thời gian dài hơn. Trong khi đó, NATO tiếp tục củng cố năng lượng quốc phòng và phòng thủ của liên minh. Reuters đưa tin các lực lượng NATO đã tham gia tập trận ở miền Bắc Ba Lan vào hôm 25 tháng 11, một khu vực có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh sườn phía đông của liên minh. Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết cuộc tập trận Tumak 22 có sự tham gia của 2.000 binh sĩ thuộc các lực lượng trên bộ và trên không. Ngoài ra còn có hơn 1.000 thiết bị hỗ trợ chiến đấu và hậu cần. Diễn ra vào một ngày tuyết rơi, cuộc tập trận bao gồm thực hành băng qua nước và đổ bộ. Tiếng nổ vang lên ở hồ Kepno gần làng Klusi là một cuộc tấn công mô phỏng bắt đầu. Cuộc tập trận chứng kiến hàng chục binh sĩ Ba Lan và đồng minh vượt biển bằng các phương tiện quân sự, trong khi quân đội Mỹ trên xe tăng Abrams mô phỏng truy đuổi kẻ thù. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Błaszczak cho biết, là một phần của cuộc tập trận, các bài tập được xây dựng dựa trên kinh nghiệm và quan sát của chúng tôi về chiến trường ở Ukraine. Chúng tôi biết những phương pháp mà Nga sử dụng và phương pháp phòng thủ nào là hiệu quả. Hành lang Suwalki, giải đất liền duy nhất kết nối ba nước Baltic, Litva, Latvia và Estonia với phần còn lại của NATO, được xem là điểm xung yếu nếu xảy ra xung đột giữa liên minh quân sự này với Nga. Hành lang dài chưa tới 100 km, chạy dọc theo biên giới Ba Lan-Litva, nối vùng lãnh thổ hải ngoại Kaliningrad của Nga với Belarus. Ba Lan đã tăng cường lực lượng vũ trang để đối phó với chiến dịch quân sự của Nga và có kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng lên 3% tổng sản phẩm quốc nội GDP, theo Reuters. Sau vụ tên lửa bay lạc ở Ba Lan, Đức đã tuyên bố cung cấp cho đồng minh hệ thống phòng không Patriot. Liên quan đến vụ việc, Tổng thống Ba Lan hôm 25 tháng 11 cho biết việc bố trí các hệ thống này ở đâu là do Đức quyết định. Đồng thời nói thêm sẽ tốt hơn cho an ninh Ba Lan nếu chúng được đặt trên lãnh thổ Ukraine gần biên giới. Đức cho biết đã thảo luận với yêu cầu từ đồng minh Ba Lan rằng hệ thống phòng không Patriot của Đức được gửi tới Ukraine sau khi người đứng đầu NATO cho rằng Liên minh quân sự không phản đối động thái như vậy. Berlin tuyên bố đã cung cấp cho Warsaw hệ thống Patriot để giúp bảo vệ không phận Ba Lan sau khi một tên lửa bay lạc giết chết 2 người ở Ba Lan vào tuần trước. Sau đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Błaszczak đã yêu cầu Đức gửi các hệ thống phòng không tới Ukraine. Từ quan điểm quân sự, tốt nhất là chúng nên được đặt ở Ukraine để bảo vệ lãnh thổ Ba Lan. Như vậy, các hệ thống sẽ bảo vệ cả Ukraine và Ba Lan một cách hiệu quả nhất. Nhưng quyết định vẫn thuộc về phía Đức. Reuters dẫn lời Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda nói trong cuộc họp báo ở Krasna, Litva. Phát biểu cùng với ông Duda, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda kêu gọi tăng cường chính sách trừng phạt của EU, bao gồm cả việc bổ sung các thẩm phán của Tòa án Hiến pháp Nga và Rosatom vào danh sách bị trừng phạt. Người đứng đầu Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết, Liên minh châu Âu đang thúc đẩy gói trừng phạt thứ 9 đối với Nga để đáp trả chiến dịch quân sự của Moscow vào Ukraine. Sau chuyến công du tới Nga, Chủ tịch Cuba đã thăm thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc. Hãng tin Sputnik hôm 26 tháng 11 đưa tin, Cuba phản đối mạnh mẽ mọi nỗ lực sử dụng vấn đề Đài Loan để can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp giữa Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel và người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bắc Kinh. Phía Cuba nhắc lại cam kết vững chắc đối với nguyên tắc một Trung Quốc, công nhận chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chính phủ hợp pháp duy nhất, đại diện cho toàn bộ Trung Quốc và Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết. Tuyên bố nhấn mạnh, vấn đề Đài Loan là vấn đề nội bộ của Trung Quốc, không ai có quyền can thiệp vào. Phía Cuba phản đối mạnh mẽ bất kỳ nỗ lực nào sử dụng vấn đề Đài Loan để can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc và ủng hộ mạnh mẽ những nỗ lực của chính phủ Trung Quốc nhằm đạt được sự thống nhất đất nước, hãng tin Sputnik trích tài liệu cho hay.
Trong cuộc gặp tại Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và người đồng cấp Cuba hôm 25 tháng 11 đã cam kết ủng hộ lẫn nhau về lợi ích cốt lõi của hai nước. Ông Tập nhấn mạnh Trung Quốc hy vọng tăng cường phối hợp và hợp tác trong các vấn đề quốc tế và khu vực với Cuba. Trung Quốc thường xác định lợi ích cốt lõi là mục tiêu bảo vệ sự phát triển kinh tế và chính trị, cùng với quyền kiểm soát đối với lãnh thổ mà nước này tuyên bố chủ quyền. Chuyến thăm của Chủ tịch Cuba là một dấu hiệu nữa cho thấy Trung Quốc đang cố tái khởi động các hoạt động ngoại giao sau giai đoạn đóng cửa vì đại dịch. Được biết, Chủ tịch Cuba thăm Trung Quốc từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 11. Công đoàn ngành y tế Anh hôm 25 tháng 11 cho biết hàng nghìn y tá nước này sẽ đình công trong tháng 12 với yêu cầu tăng lương. Liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Anh Rishi Sunak khẳng định yêu cầu tăng lương 19% là không thể chấp nhận được. Hãng tin Reuters dẫn lời Thủ tướng Anh hôm 25 tháng 11 nói, các công đoàn đang yêu cầu tăng lương 19% và tôi nghĩ những người đang theo dõi sự kiện sẽ nhận ra rằng không thể chấp nhận được điều đó. Theo Reuters, các y tá Anh sẽ tổ chức đình công vào ngày 15 và 20 tháng 12 để yêu cầu tiền lương cao hơn, một động thái gây thêm áp lực cho hệ thống y tế nước Anh. Đây là các cuộc đình công lần đầu tiên của các y tá thuộc Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, NHS, diễn ra sau khi chính phủ nước này từ chối đáp ứng yêu cầu tăng lương 5% trên mức lạm phát. Các cuộc đình công cũng gây áp lực lên Thủ tướng Sunak khi Anh Quốc phải đối mặt với suy thoái kinh tế. Bên cạnh đó là khủng hoảng chi phí sinh hoạt với lạm phát đạt mức cao nhất trong 41 năm là 11,1% vào tháng 10. NHS đã cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe miễn phí kể từ năm 1948, hiện đang xử lý con số kỷ lục 7 triệu bệnh nhân trong danh sách chờ điều trị tại bệnh viện. Các khoa tai nạn và cấp cứu cũng đang trong tình trạng căng thẳng. Nói về làn sóng dịch COVID-19, Trung Quốc báo cáo 35.183 ca nhiễm COVID-19 mới vào ngày 25 tháng 11. Trong đó 3.474 ca có triệu chứng và 31.709 ca không có triệu chứng. Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc hôm 26 tháng 11, đây là ngày thứ 3 liên tiếp nước này ghi nhận mức cao kỷ lục. Một ngày trước đó, Trung Quốc báo cáo 32.943 ca nhiễm mới. Các thành phố lớn của đất nước này cũng tiếp tục cuộc chiến ngăn chặn làn sóng dịch, với Trùng Khánh và Quảng Châu ghi nhận phần lớn các ca nhiễm mới. Trùng Khánh, một thành phố phía tây nam Trung Quốc với 32 triệu dân, đã báo cáo 7.721 trường hợp mới tại địa phương vào ngày 25 tháng 11, tăng gần 20% so với ngày hôm trước. Quảng Châu, một thành phố thịnh vượng với gần 19 triệu dân ở miền Nam Trung Quốc, đã báo cáo 7.419 trường hợp mới tại địa phương vào thứ Sáu, giảm nhẹ so với 7.524 trường hợp một ngày trước đó. Các trường hợp mới tại thủ đô Bắc Kinh đã tăng 58% lên 2.595, theo số liệu do Cơ quan Y tế địa phương công bố hôm 26 tháng 11. Có những đợt bùng phát COVID ở hầu hết các tỉnh của Trung Quốc, với các tỉnh Hà Bắc, Tứ Xuyên, Sơn Tây và Thanh Hải. Mỗi tỉnh ghi nhận hơn 1.000 trường hợp mới vào thứ Sáu. Đáng chú ý, theo một video lan truyền trên mạng xã hội, người dân ở Tân Cương của Trung Quốc dường như đã tập trung biểu tình nhằm phản đối các biện pháp phòng chống dịch. Tuy nhiên, theo truyền thông Trung Quốc, cuộc biểu tình đã xảy ra sau vụ cháy chung cư ngày trước đó, khiến 10 người thiệt mạng. Các đoạn video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy người dân ở khu vực Tân Cương, Trung Quốc đã tập trung nhằm phản đối các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 nghiêm ngặt. Theo đoạn video mà hãng tin Reuters tiếp nhận, người dân ở Urumqi, thủ phủ của Tân Cương đã yêu cầu dỡ bỏ phong tỏa COVID-19, phá bỏ các rào cản do chính quyền đặt ra. Reuters có thể xác minh vị trí của đoạn video, nhưng chưa rõ về thời gian đoạn video được quay. Tuy nhiên, các phương tiện truyền thông Trung Quốc đưa tin các cuộc biểu tình đã xảy ra vào đêm 25 tháng 11 sau vụ cháy chung cư ngày trước đó tại Tân Cương, khiến 10 người thiệt mạng. Theo đài CCTV, việc mở rộng ổ cắm điện là nguyên nhân gây ra vụ hỏa hoạn và tòa chung cư nằm trong khu vực được phân loại nguy cơ thấp. Một thuật ngữ chỉ các khu vực không có ca nhiễm COVID-19. Theo truyền thông Trung Quốc, người dân vẫn có thể đi xuống cầu thang. Các nhóm nữ quyền hôm 25 tháng 11 đã kêu gọi các cuộc biểu tình trên khắp Tây Ban Nha nhằm đánh dấu Ngày Quốc tế không bạo lực đối với phụ nữ. Sự kiện diễn ra giữa lúc có nhiều cuộc tranh luận về quy định hình phạt với tội lạm dụng. Với khẩu hiệu chấm dứt giết người, bóc lột phụ nữ, hàng ngàn người biểu tình đã diễu hành qua đại lộ Gran Via trong trang phục màu tím. Tôi tin rằng chúng ta phải thể hiện sự đoàn kết để ngăn chặn bạo lực đối với phụ nữ, một người dân nói với Reuters.
Trong khi đó, hàng trăm người cũng đã biểu tình ở Barcelona, yêu cầu chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ. Số phụ nữ chết vì bạo lực giới ở Tây Ban Nha đã tăng lên 1.171 người kể từ năm 2003, theo Bộ Bình đẳng. Theo Reuters, các cuộc đình công do tài xế xe tải ở Chile đã ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế nước này. Trước tình hình đó, Tổng thống Chile Gabriel Boric hôm 24 tháng 11 cho biết chính phủ sẽ tìm cách chấm dứt cuộc đình công này. Ông Boric cho biết cuộc đình công kéo dài 5 ngày đang làm gián đoạn quá trình phục hồi kinh tế của Chile. Cuộc đình công do tài xế xe tải tổ chức nhằm phản đối giá nhiên liệu tăng cao và yêu cầu an ninh tốt hơn. Diễn ra từ ngày 20 tháng 11, các tài xế dựng rào chắn ở các khu vực Tarapacá và Antofagasta. Trong một tuyên bố hôm 25 tháng 11, các tài xế xe tải cho biết hành động này sẽ tiếp tục vô thời hạn. Chủ tịch Liên đoàn các nhà sản xuất trái cây quốc gia, Jorge Valenzuela cho biết việc phong tỏa đường bộ đã ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu tại thành phố cảng Valparaíso vì 25.000 tấn anh đào đã không thể xuất khẩu sang Trung Quốc. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.